Hello, xin chào cả nhà đã trở lại với kênh của chị Kubo nha. À không, chị Bu và kênh Baby Kubo Home. Cả nhà đã trở thành Kubi chưa? Hãy nhấn nút đăng ký, nhấn like và share cũng như là comment ở phía dưới video nhé. Từ ngày hôm nay thì những bạn comment sớm hãy comment thêm một dòng nữa, đó chính là hashtag Baby Kubo Home. Thì chị sẽ shout out, tức là hiện tên của các bạn ấy ở trên màn hình. Mỗi ngày chị sẽ chọn 3 bạn để hiện tên nha. Chị nghĩ cái đó là một cách để tri ân các bạn, cảm ơn các bạn. Tại bởi vì ngày nào cũng xem sớm mà không có được gì hết trơn. Đôi khi chị còn bỏ sót không có thả tim nữa thì cũng hơi bất công. Nên là chị làm theo cái cách này của các slammer nước ngoài. Mong là các bạn sẽ cảm thấy vui nhé. Cả nhà có còn nhớ sản phẩm này không? Đây là một cái bộ kit làm slam do Việt Nam mình sản xuất luôn, cho nên là có thể tin tưởng được cái chất lượng. Thì chị có mua 2 bộ, một bộ chị đã thử mua ở nhà sách và chị đã thí nghiệm một lần rồi. Còn đây là bộ thứ 2, chị có thể mua được ở trên Shopee và chị sẽ hiện cái link đó cho các bạn cùng xem nếu các bạn muốn mua nha. Nếu mà ghé Shopee thì hãy ghé qua gian hàng của chị nếu các bạn muốn mua nguyên liệu. Đang có đợt sale rất là lớn nguyên liệu với lại slam luôn đó. Vào cuối tuần này thì chị sẽ có một cái sự kiện slam được mở ra ở thành phố Vinh, nên là tất cả các thông tin các bạn hãy theo dõi nhé. Lý do là tại sao có cái video này bởi vì hôm bữa đó chị em mình đã cùng làm một cái slam từ bộ kit này và chị bị fail một cách rụng rời luôn. Đây, cái này và cái dung dịch làm đông này, dung dịch làm nhờn mới ghê chứ. Thì cái này nó quá là đặc, nó làm cho nguyên một bạn slam này cứng ơi là cứng. Đây, hôm trước chị cũng có thử với lại bạn keo trong này để coi ra bạn slam trong nhìn như thế nào. Thì đây, rất là cứng, bẻ ra được từng miếng một. Cái chị tự nghĩ là ủa vậy thành ra nguyên cái bộ kit này rồi sẽ có tác dụng gì đây, và hơi bị tốn tiền khi mua. Tại sao chúng ta không fix lại để làm thử một cái bạn slam Hồng Kông theo như đúng cái xu hướng bây giờ xem sao, không biết là có fix được hay không. Thì ok, chị em mình cùng thử bắt tay vào. Vì kỳ trước làm đã biết được cái tính chất của nó rồi nên mong là kỳ này chị sẽ phục hồi được nha. Ở đây thì chị có hai cái đồ sẵn nè, nhưng mà nó nhỏ quá nên là chị chuẩn bị 2 cái đồ khuấy bự hơn. Rồi, hôm bữa các bạn đã chỉ cho chị biết rồi, chị biết cái này để làm gì rồi. Đây là cái muỗng, và cái muỗng này dùng để múc cái màu này. Công nhận có cái gì lên hỏi mấy bạn biết hết trơn. Keo sữa chị đã xài hết rồi. Và đây là dung dịch làm đông. Thì các bạn có chỉ chị đó là cái dung dịch này nó quá là đặc luôn, cho nên là chị hãy pha với lại 1 phần dung dịch thì pha với lại 3 phần nước. Cho nên là chị sẽ pha loãng nó ra để không có bị fail. Chị sẽ cho vào thêm 2 phần nước. Khuấy đều lên. Đây là cái muỗng khuấy này. Và bạn keo này thì cũng rất là đặc luôn, cho nên là chị sẽ phải pha. Đây, không, thực ra cũng không có đặc lắm đâu. Chị thấy cái dòng chảy nó chảy khá là nhanh nên là chắc chỉ pha thêm 1 phần nước thôi. Wow, cái mùi keo nó nặng ghê luôn á cả nhà. Đó. Giờ đổi đầu khuấy. Và vì chị em mình muốn làm slam Hồng Kông cho nên là chị sẽ cho vào đây một chút xíu dầu em bé baby oil để cho nó được cái phần tưng. Cái đó là bí quyết riêng của chị thôi. Thì không biết là có bạn nào có bí quyết khác để cho slam mau dẻo với lại mau trong không, thì hãy chia sẻ với chị nha. Chị thường hay dùng baby oil, nhưng mà baby oil nó làm cho slam Hồng Kông có vẻ là hơi bị đục. Cả nhà hãy chỉ cho chị bí quyết đấy nhé. Đây, với số lượng keo này chị cho 2 giọt. Nó cực kỳ bóng luôn đó cả nhà. Rồi, bây giờ chị sẽ cho borax vào. Xích cái này lên tí. Đây, 2 cái đồ đựng. Chị cho borax vào đây và khuấy nhẹ. Nhấc lên nhấc xuống rồi tiếp tục khuấy. Đó, đảo từ từ như vậy nè cho nó ít bong bóng.
Rồi sau đó để yên khoảng chừng 5 phút thì chúng ta trở lại nhé. Đây, chị sẽ vớt bạn này ra. Được mảng luôn, bỏ vào trong hũ thử coi. Để cho nó kết nối lại, nó không có bị rời rạc đó cả nhà. Khuấy đến đâu là đông đặt đến nó. Thì có những cái phần nó đông trước, có những phần nó chưa được đông, thì mình cứ vớt nó ra từ từ là được. Rồi sau khi vớt được rồi thì mình chắc cái nước ra. Đó. Giờ là lúc để ngắm thành phẩm. Trời ơi, cái hũ slam ta nói nó nhỏ. Đây. Cũng khá là trong nè cả nhà. Đó. Mà nhỏ quá vậy ta. Kích thước gì mà nhỏ xíu thì siêu cái ngón tay của chị thôi là hết rồi. Chị em mình lấy ra chơi thử coi. Để lau nước đã. Rồi, chị lau nước xong rồi. Đây, cái nắp đây, logo đây. Chị sẽ để nó lên. Cũng trong quá chứ bộ. Ngoài trừ mấy cái bong bóng này hơi bự thôi, nhưng mà cũng được đi. Cũng trong rồi nè, mà cũng nhanh đúng không? Có cái chơi liền luôn. Đó. Cho tay vô. Rồi, slam gì đâu mà có tính chất minh họa quá cả nhà. Nhỏ xíu à. Rồi, cái bạn borax này nè, activator này nè thì cũng không có bị phí được đó, để thu nhỏ lại. Đó, cái bạn borax này thì chúng ta lại cho vào trong cái hũ như lúc nãy, rồi chúng ta vẫn xài được như bình thường. Nhưng mà cả nhà đừng lo nhé. Người ta không biết bỏ vô được rồi. Đó, nó lên nó đi. Rồi, ok, chúc cho tất cả các bạn có cái bộ kit này sẽ không phải bỏ đi uổng nữa như chị hồi trước. Và sẽ thành công với lại hướng dẫn làm sao Hồng Kông ngày hôm nay nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt, nhớ nha, cuối tuần này chị sẽ có cái sự kiện ở thành phố Vinh. Và nếu mà bạn nào có thể đến tham gia thì hãy đến ủng hộ team Baby Kobo Home nhé. Còn địa phương tiếp theo các bạn muốn chị đi đâu? Đi Bình Dương nữa hay là đi Tây Ninh hay là đi Hải Phòng? Hãy comment bên dưới cho chị biết ý kiến nhé. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại nha. Và đây có lẽ là phần mà các bạn mong chờ nhất, đó chính là công bố các cái kết quả của minigame. Đầu tiên sẽ là minigame 4 hũ slam của Sunny TV. Và đây chị đã chọn cái video đó, sau đó vào cộng đồng và chọn nhận xét. Ngày sinh của chị ấy là ngày 26 tháng 6 và chị sẽ chọn hiển thị là cái nào mà comment mới nhất á, thì nó sẽ hiển thị ở đầu. Nên chị em mình kéo xuống phía dưới và sẽ ra được kết quả sau đây. Đây chính là chủ nhân của 4 bạn là mỗi bạn một hũ slam ngẫu nhiên của Sunny Fun TV. Chị sẽ gửi cho các bạn chậm nhất là vào chủ nhật tuần sau là các bạn sẽ nhận được nhé.
Còn đây là hình đại diện các kênh của các bạn. Thì các bạn hãy nhớ chụp hình cái phần mình đăng nhập vào kênh này nè, sau đó gửi cho fanpage của chị theo địa chỉ ở phía trên màn hình để chị có thể gửi quà cho các bạn một cách sớm nhất nhé. Trong một tuần nếu mà các bạn không gửi liên lạc cho chị thì chị xin nhường cái phần quà này lại cho các bạn khác ha. Ở phần thứ hai sẽ là kết quả của một bộ slam của bạn Team Planet, và kết quả là team bạn ấy có 2 người. Thì ở đây các comment nó có phân biệt giữa số với lại chữ, nên là chị không thể nào chọn theo cách như lúc nãy được, nên là chị sẽ chọn bằng cái YouTube Random Comment Picker. Và đây là một cái ứng dụng có thể dùng để chọn ngẫu nhiên một bạn nào đó. Chúng ta sẽ chọn ngẫu nhiên thử, và nếu có đáp án trùng khớp thì mình sẽ trao phần thưởng cho bạn ấy nhé. Rồi chúng ta cùng chờ bằng cách là bấm nút chọn nè. Start. Hồi hộp quá. Than, và đây chính là kết quả. Winner, người thắng cuộc chính là bạn Hảo Nguyễn hay là Hạo Nguyễn gì đó. Thì đây chính là hình đại diện của bạn. Mời bạn liên hệ với chị để nhận được nguyên một cổ quan tài slam nhé. Chúc mừng bạn. Còn bây giờ thì video đến đây là hết rồi. Bye bye và hẹn gặp lại cả nhà nha.